biết biết trước làm gì mà họ để chịu đổ lũ trong. Coi là gì đâu mà đông rồi. Mưa ít đâu phải lạnh. Cây kia bữa nay nó ra rễ, ít bữa nay nó lớn, cỡ 20 nữa. Ngồi đây đi cũng nhanh vào nổi.
ai đi kiếm. Sáng giờ đó làm đất có rồi, giờ đi kiếm nào trồng kìa vô xin rồi kiếm nào về trồng làm hoài luôn, thổi hoài chả thấy cái gì là cái gì hết. Làm hoài làm nửa đời người lên tính lại cho rất
Ôi dạ. Trong rồi.
nước rồi đây rồi 8 giờ này lạnh rồi. Này tắm nước. Bây giờ để đây chế mì lỡ rồi tắm rồi ăn là mì nó bấy không ăn rồi tắm. Uống rồi đi ngủ nó khỏe hơn. Rồi để đây mà tắm cái vô xong đâu tô mì nó bấy ăn ra đâu. Như cái viện này cũng mưa chứ. Mình không rảnh mà tới cái nhà có tivi mình cô thử giờ có dự báo thời tiết rồi nó không biết được. Kiểu cái này chắc mưa quá. Lỡ mưa có 3 cây con trồng đây rồi sao rồi. Dập hồng thì thế. Quanh trối không đi đúng mặt trời mọc là mọc theo mặt trời lặn mới lặn theo mặt trời. Hồng nấu trôi rồi hòa nữa lắm ấm sắp mưa rồi chắn là có mưa rồi. Ở chỗ này cũng thích mà nắng rồi chứ mưa chắc buồn lắm. Muốn ăn ăn, muốn ngủ ngủ, muốn làm. Rồi. Lạnh cỡ áo là cái lạnh mà không nấu nước không cách nào tắm nổi đâu, không nấu nước. Cỡ áo là để vô là nghe nó lạnh để cái ao chứ quên.
Không thấy trăng, rất mưa quá. Chắc mưa hướng này, mưa hướng này tối rồi dễ mưa tới đây lắm. Hướng này mưa hướng nôm, mưa hướng nôm là nó không tới. Chắc chắn bề nào đêm nào cũng mưa tới đây. Thôi mưa gió gì cũng mưa. Nhưng không mưa thì có cản không được đâu. Ơi ra đi ngủ. Mưa gió gì đó không mưa. Để đó ở đâu. Để về ngủ. Chắc chắn mưa quá. Mưa gió vẫn mưa. Khỏe. Đau cái chân sẽ lạnh. Biết trước. Ôi trời ơi, mưa. Đá không hả? Giống như đá lắm á. Chạy dưới rồi cái lớn rồi chứ.
Đạp mình đâm nữa. dữ ta. Đẹp dữ rồi đó. Lớn rồi chứ. Mình đang ngủ cơ. Đạp mình đâm nữa. Đạp nó như vậy mình sống là làm dữ mà họ để chịu đổ lũ cả ngày cả đêm đó cho nên chịu ngủ đó. Dữ ta. Như đồng thì ổn định đó chứ. Chắc có đêm phơi cho mưa tạt ướt.
mưa ba cái rau ra sau ngoài này nữa chứ giặt hết rồi tìm bếp hết biết làm sao ra không biết có sạc đất xuống không nữa. Quá nhiều người lớn quá. Mưa cái mưa dữ ra để ít bữa nó có tạt. Nãy hết à chết. Nó đi hư hết à. Rồi rễ rồi hết à. Đúng là trời ơi. Trời ơi. Tróc gốc nó mưa không gãy cái này. Bây giờ nó không tróc rồi nữa. Độc thiệt mất sức vậy nữa. Mới trồng không mưa cây mưa gì tạt ướt hết nhà. Là người khác dập hết. Con tình lặn lội đi xin nâng nữa để xin dập mưa trồng với vỡ trồng nó dập không biết nó có lại không.
mưa cũng được, mới trồng chiều cái tối quất cái mưa dập hết. Khổ dữ nè. Nó cũng gãy lá hết thôi. Biết rồi. Ui cha. Bây giờ có suy nghĩ gì nó cũng dập rồi. Mà để nó ít bữa nữa nó bán rẻ rồi. Mua phân bón vô. Nước nó lên. Mà nó không lên nổi thì xin đại cái khác trồng tiếp. Keo này mình gầy cái bài cây khác. Phải làm, phải cương quyết làm chứ không có nén. Nó tùi lưu tùm lum trên kia nữa kìa. Khổ đủ chuyện rồi tính. Để ít bữa nữa nó được. Ngồi đây suy nghĩ hoài cũng chừng đó thôi. Biết đâu nhiều thành. Có được vì mấy cái tre này về đóng giữ đất rồi. Mai nó không sạt cái đất này xuống, nó sạt cái này xuống nữa thì cổ nữa. Tôi xin được mấy hộp mướp đêm. Cho mấy hộp mướp ướt. Cắt qua về đàn này đã trồng chim củ ăn nữa. Lưu ở tùm lum này. Bự dữ nè.
luôn là gió nữa. Dày gió nhỏ. Lon nữa. Lụa luôn. Ướt lắm. Bớt cái thân rồi.